Ở phía trước thì đang có mấy bạn nữ khá là xinh xắn đây, và các bạn ấy đang xem thông tin của những người. Đây là một cái sự kết nối âm dương tại công viên Thành Đô, thủ phủ của tỉnh Tứ Xuyên, Trung Quốc. Thạc sĩ trường Đại học 985 và có hộ khẩu tại Thành Đô này, làm việc tại một cơ quan nhà nước và là đảng viên Đảng Cộng sản Trung Quốc. Wow. Quý vị khán giả thân mến, chào mừng quý vị khán giả đến với kênh của Vương Linh Vlog. Trong tập này, mời quý vị khán giả chúng ta sẽ cùng Linh đến với một công viên rất là đặc biệt tại thành phố Thành Đô, thủ phủ của tỉnh Tứ Xuyên, Trung Quốc. Và nếu mà chỉ nhắc đến công viên thôi thì có lẽ rằng mọi người sẽ hình dung ra đó chỉ là một cái nơi vui chơi, một cái nơi tập luyện thể dục thể thao của những người già, những người lớn tuổi. Tuy nhiên, công viên này có một điều đặc biệt hơn thế. Và Linh đang ở tại một khu vực ga tàu điện ngầm. Ngay bây giờ đây thì mời quý vị khán giả cùng Linh sẽ di chuyển đến khu vực công viên này. Từ đây để di chuyển đến công viên chỉ còn khoảng 200 m đi bộ mà thôi. Linh đã đi xe đạp rồi thì đi tàu điện ngầm với một cái khoảng cách là khoảng 3 km. Và bây giờ thì đã gần đến với cái khu vực công viên luôn rồi. Linh đoán rằng là cái nơi mà có nhiều cây xanh này thì chính là công viên đây rồi. Và ngay đây thôi có lẽ là một cái đường vào công viên, mặc dù là không phải là cái khu vực cổng chính, bởi vì là cái cổng chính thì có lẽ là nó sẽ lớn hơn đây rất là nhiều. Mà mình sẽ đi theo những cái đoạn đường nho nhỏ ở bên cạnh như vậy để tiến sâu vào trong công viên. Công viên này có tên là Công viên Nhân dân và nằm ngay tại trung tâm của thành phố Thành Đô, thủ phủ của tỉnh Tứ Xuyên. Vào mỗi buổi chiều thì chắc chắn là sẽ có rất là nhiều những người lớn tuổi này, hay là những người xung quanh cái khu vực của công viên này, những người địa phương, và đôi khi là có những cả vị khách du lịch đến với khu vực công viên này để họ đi tản bộ, dạo bộ, hay là đi chơi những cái hoạt động ở trong công viên này. Đó. Ở ngay đầu công viên thôi, Linh thấy có một cụ già đang vẽ những cái gọi là những cái dòng chữ, đang viết những cái dòng chữ và có lẽ là viết lên những cái chiếc quạt này luôn. Ở Thành Đô và Trùng Khánh thì cuộc sống của người dân này gắn liền với chiếc quạt vào mùa hè, bởi vì thời tiết ở đây rất là nóng. Cái nóng ở đây thì nó không khác gì cái nóng của Hà Nội hay là của những cái đô thị lớn của Việt Nam. Công viên này nhìn ở trên bản đồ thì rất là rộng mọi người ạ. Vậy nên là mình cũng chưa rõ là mình đang đứng ở cái vị trí nào. Đây là những cái chỉ dẫn để có thể là đi bên này bên kia này. Ví dụ như là bên trái đây thì Linh thấy có Red Room này, đó, nhà vệ sinh. Hay là ở bên phải thì có những cái công trình khác. Phía đằng trước đây thì có một cái ngôi nhà, ở đây có lẽ là bán những cái đồ kỷ niệm, đồ lưu niệm, và sẽ liên quan đến gấu trúc là chính. Hiện tại là 5 giờ 20 buổi chiều. Đó, 5 giờ 20 buổi chiều. Và thời tiết vẫn còn đang có những ánh nắng. Đây lại là một cái cửa hàng khác đây, chủ yếu là sẽ bán đồ lưu niệm. Có lẽ là cổng chính là cái cổng phía kia. Đó, mình thấy nó cũng lớn hơn so với những cái khu vực khác để có thể đi vào trong công viên này. Ở đây có hình thù của một con gấu trúc và một con khỉ này. Đó, gấu trúc thì mình hiểu rồi, nhưng mà khỉ thì mình chưa hiểu. Gấu trúc thì bởi vì thành phố này là có trại nhân giống gấu trúc lớn nhất Trung Quốc. Trong công viên này còn có một cái điều khác nữa, đó là thưởng trà. Thì trong cái khu vực đông người kia, nó là những cái nhà hàng mọi người ạ. Đó là những cái nhà hàng và mọi người có thể vào đó để thưởng trà. Tóm lại ở đây đều là những cái quán trà mọi người ạ. Trà Tứ Xuyên cũng là một trong những cái món ẩm thực đặc sắc của thành phố Thành Đô này. Đó, đông lắm. Ngoài những người mà đi du lịch tự túc thì Linh còn thấy cả những cái đoàn du lịch luôn, chứ không chỉ đơn giản là những người tự đi đến đây chơi đâu. Linh thấy có những người cầm cái cờ của đoàn du lịch ấy. Đấy, không biết là trà này có ngon gì không, nhưng mà cũng thấy rất là đông khách đây. Ngon hay không ngon thì nó vẫn là một cái loại gọi là đặc sản đặc trưng của thành phố này ấy. Cho nên là khi mà mọi người đến đây thì chắc chắn là mọi người sẽ muốn thử. Đấy, đông lắm.
Ở đây ngoài những cái chỗ mà bán trà như vậy thì chúng ta sẽ thấy những cửa hàng khác. Ngoài cái cửa hàng lưu niệm này thì còn có những cửa hàng liên quan đến đồ ăn, đồ uống ở trong công viên luôn. Đó, nó cũng khá là tiện lợi để mình có thể là mua đồ, đỡ phải là đi tìm, chạy đi chỗ này, chạy đi chỗ kia để mua. Không biết đây là cái món gì đây. Cái này thì chắc cũng là một cái loại nước hay là trà gì đó liên quan đến thành phố này. Thưa quý vị, dạo quanh một vòng công viên này thì có vẻ như là Linh đã thấy cái khu vực đó rồi. Chúng ta chỉ cần đi bộ thêm một chút nữa thôi. Đó, thưa quý vị, đây là điều mà Linh muốn nhắc đến đây. Đây là chính là cái điều đặc biệt nhất ở trong công viên Thành Đô này. Đó là những tờ giấy màu hồng và màu xanh dương. Và nó chia ra làm hai phân khu khác nhau. Khu này là khu của những tờ giấy màu hồng. Đó. Và quý vị khán giả ở đây thì không biết là có ai có biết tiếng Trung hay không. Những người xem kênh của Linh ấy thì chắc là cũng sẽ có những khán giả nào đó biết. Đó. Và mọi người có đoán được đây là gì không? Đó. Mọi người có đoán được đây là gì không? Bây giờ thì Linh thấy là ở bên này cũng có một số người cũng trẻ trẻ thôi, không phải là quá già. Họ đang xem những hình ảnh này. Và con đường này nó còn kéo dài lên đến tận trên kia nữa cơ. Trên kia nữa, đằng sau chỗ này thì vẫn còn những cái chỗ khác nữa. Đấy. Cũng chưa phải là đông lắm đâu. Cũng có lẽ là do cái thời tiết. Và cũng là do là đây là ngày trong tuần, vậy nên là chưa quá đông. Đó, có những người còn đang cầm điện thoại để mà dơ lên và chụp những cái hình ảnh này. Đó, mọi người đã đoán được đây là gì chưa? Đó. Thì Linh xin nói luôn, đây là một cái sự kết nối âm dương tại công viên Thành Đô, thủ phủ của tỉnh Tứ Xuyên, Trung Quốc. Âm đây là phụ nữ, còn dương là nam giới. Những tờ giấy màu hồng này đó là âm. Đó là âm mọi người nhé. Có nghĩa đây có những thông tin của những người phụ nữ. Đó, họ sẽ có thông tin về tên tuổi này, về chiều cao cân nặng gì đó. Và một cái dòng thông tin khác đó là những cái nội dung mà người ta mong muốn có thể tìm được cái người gọi là phối ngẫu, cái người đối tượng của mình. Đó là những người nam giới. Đây chính là một cách để người ta kết nối, tìm hiểu, mai mối hôn nhân tại thành phố Thành Đô của tỉnh Tứ Xuyên, Trung Quốc. Và ngay bây giờ đây thì Linh cùng quý vị khán giả chúng ta sẽ cùng đọc thử một vài những thông tin nhé. Ở cái dãy này thì hầu hết là những người cũng có tuổi một chút rồi này, 85 này, hay là đây là 84 này, ở dưới này là 83 này. Đó. Ui, còn có cả những người 73 luôn. 73 luôn này. Đó. Cao 156 cm. Đấy. Và những cái nội dung bên dưới. Linh sẽ tìm cái khu vực nào mà có những cái bạn trẻ hơn. Tìm các bạn tầm 9x, 2K chẳng hạn. Để Linh xem nào. Khu này thì vẫn thấy 8x là nhiều. Ở đây có 94 này. Đó, 94. Hay ví dụ như bên này là 97 này. Có những người cẩn thận hơn là người ta còn viết bằng tay luôn. Viết bằng bút luôn, tự tay viết luôn. Mà nhiều khi những cái nội dung này này, những cái thông tin này này thì không hẳn là các bạn viết và các bạn đem ra đây treo đâu, mà phụ huynh của các bạn ấy đó, thấy các bạn ấy đến tuổi hôn nhân rồi mà mãi không lấy chồng, không lấy vợ đó, cho nên là sốt ruột quá và phụ huynh người ta viết những cái thông tin như vậy để người ta treo lên ở cái khu vực công viên này với mong muốn là tìm được con dâu con rể cho con cái của mình. Đấy. Đó, thì ở đây thấy một cô là cô ấy nhìn kỹ lắm này. Không biết cô này cô có ý định là cô ấy tìm chồng hay là cô ấy đang muốn tìm đối tượng cho con cái của mình. Ở bên này thì cũng thấy nhiều 95 các thứ lắm. Ui, đây có 79. Ui, 52 luôn. Đấy, 1952 luôn. Trời ơi, 1952. 52 rồi. Đây lại còn 64 luôn. Đây là 64 thì không rõ là 64 tuổi hay là sinh năm 64 luôn. Mà dù thế nào thì cũng rất là già rồi. Đó nhá, bên này là bên của
Các bạn nữ còn ở bên kia xanh xanh kia kìa. Đó, như quý vị khán giả có thể thấy thì đó là thông tin của những người nam giới, của đàn ông. Đấy. Bây giờ thì chúng ta cũng phải xem thôi. Linh cũng là đang mong muốn để tìm vợ, để Linh thử xem nào. Mình cũng phải tìm một cô vợ Trung Quốc. Đây rồi, hàng này có vẻ trẻ trẻ đây. Thấy 93, 97 các thứ đây. Để chúng ta xem thử 97 nhá. Chúng ta sẽ xem bạn này, bạn sinh năm 97 này, xem là bạn ấy có những yêu cầu gì. Đây, bạn ấy sinh năm 97 này, cao 165 cm này. Đó, và sống tại Thành Đô. Đấy, đây là thông tin mô tả về bạn ấy. Bạn ấy sinh năm 97, cao 165 cm, dáng người cao ráo, thanh lịch, năng động và ham học. Tính cách tốt, dễ tính, hiếu thảo, tốt nghiệp đại học. Hiện đang có công việc chính thức, làm việc tại đường cao tốc Tây Tứ Xuyên Thành Đô. Và có 5 khoản bảo hiểm xã hội và 2 khoản quỹ nhà ở. Thu nhập hàng tháng là khoảng 10.000 nhân dân tệ. Wow. Vậy là khoảng 37 triệu tiền Việt Nam một tháng. Và không có gánh nặng cho gia đình gốc. Wow. Bạn này gọi là ok đấy, ok phết đấy mọi người ạ. Đây, nhưng mà bạn ấy yêu cầu như thế nào? Đây là cái phần bạn ấy yêu cầu này. Yêu cầu là đàn ông cao cao khoảng 175 cm này, tốt nghiệp cử nhân trở lên này, có quan điểm sống tích cực, phẩm chất đạo đức tốt, hiếu thảo, có trách nhiệm, tinh thần trách nhiệm cao và công việc ổn định. Ứng viên có thể làm việc tại Thành Đô và các khu vực lân cận, và các sĩ quan quân đội tại Tứ Xuyên và Trùng Khánh thì cũng sẽ được chào đón. Còn đây là cái thông tin liên hệ của bạn ấy, số điện thoại Trung Quốc. Đó. Cũng hay nhỉ. Bạn này có vẻ rất là ok này, 37 triệu một tháng và không gánh nặng gia đình gốc. Ngoài ra thì cũng là một người rất là trí thức. Đó. Nhưng mà yêu cầu đây, yêu cầu đương nhiên là khi mà có gọi là bản thân tốt như vậy thì yêu cầu cũng khá là cao. Đó, không thấy yêu cầu có nhà có xe, nhưng mà khi mà yêu cầu là có công việc ổn định và các sĩ quan quân đội là chắc là cũng cao rồi. Đó, bây giờ chúng ta sẽ xem sang một người khác đi. Xem sang một bạn nào khác nhé. Ở đây thì có quá là nhiều đi, cho nên là không biết là nên xem ai với ai nữa. Chúng ta xem thử cái người 85 này nhé. Người 85 này sẽ như thế nào đây? Đây, sinh năm 1985 này. Đó. Xem nào, bạn này là cũng ở tại Thành Đô. Và gọi là giới thiệu bạn ấy là chưa từng hẹn hò, sinh năm 85. Đó, cung hoàng đạo là đâu? Sinh đúng rồi, đấy là sinh năm Châu, con Sửu, cao 1m6, tốt nghiệp thạc sĩ trường Đại học 985 và có hộ khẩu tại Thành Đô này. Làm việc tại một cơ quan nhà nước và là đảng viên Đảng Cộng sản Trung Quốc. Wow. Sở hữu một căn nhà ở khu vực đô thị chính, không vay thế chấp, và bố mẹ cô này thì đều là giáo viên đã nghỉ hưu và hiện tại thì đang sống ở Thành Đô. Đó. Đây là phần yêu cầu này. Yêu cầu là người chồng ấy, người mà kết hôn với mình ấy, muốn một cái đối tượng là sinh vào những năm 1980, cao trên 170 cm và cùng độ tuổi, điều kiện là tương tự và công việc ổn định, quan điểm sống tích cực, trung thực, vững vàng và có trách nhiệm. Wow. Đó. Đây là sinh năm 85. Lát nữa mình sẽ đọc những cái người mà già hơn, đọc những cái người mà sinh tầm 6x, 7x để xem là những cái người già như thế thì họ có những yêu cầu như thế nào. Đó. Wow, đây này, vừa nói xong thì thấy một người sinh năm 1957 đây. 1957 là già lắm rồi, 1957. Thử nhá, thử một người 1957 nào. Có lẽ đây là những cái người mà đã từng kết hôn rồi. Đây này, phụ nữ quá chồng, sinh năm 57 này, cao 1m56, sức khỏe tốt, vóc dáng cân đối, sở hữu một ngôi nhà riêng ở Thành Đô, có an sinh xã hội và bảo hiểm y tế, không có gánh nặng tài chính, có con đã ổn định cuộc sống tại nhà và sống độc lập. Và tìm kiếm là một người đàn ông sinh trước năm 1954,
có phẩm chất tốt, sức khỏe tốt, đã nghỉ hưu tại các cơ quan chính quyền tỉnh, cơ quan công cộng hoặc doanh nghiệp nhà nước, có lương hưu và bảo hiểm y tế, sống một mình tại Thành Đô và không có gánh nặng. Đó, cũng khá là hay. Khi mà đọc những thông tin như vậy thì mình thấy là cũng khá là thú vị. Những người lớn tuổi hơn thì họ cũng có một cái mưu cầu hạnh phúc của riêng mình mà. Có nhiều người thì họ bị lỡ đò, lỡ chuyến gì đó, và đến cái thời điểm hiện tại thì người ta cũng cần phải đi tìm những cái hạnh phúc của riêng họ. Đó, mình nghĩ là những cái điều đó thì không phải là những cái điều mà đáng để chê trách hay là chế giễu họ cả. Đó. Bây giờ thì chúng ta sẽ xem sang một bạn nữ khác nhé. Bạn này sinh năm 2000, để xem là cái lứa 2000, cái lứa Gen Z đó thì sẽ có yêu cầu như thế nào. Đây, 2000 là năm nay là cũng 25 tuổi rồi, cũng không phải là còn quá là trẻ nữa. Đây, bằng cử nhân, tự kinh doanh, tính cách ổn định, tính tình tốt, thích đi du lịch, hình ảnh và hiếu thảo với cha mẹ, sở hữu một chiếc ô tô và một ngôi nhà. Wow. Bạn ấy đang tìm kiếm một chàng trai là chưa lập gia đình và sinh sau 1995, cao 1m75 trở lên, có trình độ học vấn khá, công việc ổn định, hình ảnh tốt, chân thành và tốt bụng, ổn định về mặt tình cảm, có xe và nhà, sẵn sàng lập gia đình. Đó, bạn này là yêu cầu là phải có xe, có nhà. Thực ra cái việc là yêu cầu có xe, có nhà và có bảo hiểm xã hội ở Trung Quốc ấy, là một cái điều kiện gần như là kiểu đó là một cái điều kiện cần đấy mọi người ạ. Đó, như là một cái điều kiện cần đó. Và gần như là tất cả những cái phụ nữ của Trung Quốc khi kết hôn với một người đàn ông ấy, khi tìm kiếm đối tượng của mình ấy, thì đều mong cầu một cái như vậy. Đó, đều mong cầu một cái điều kiện như vậy. Trừ khi là bây giờ có cặp nào yêu nhau quá, hay là có cô nào yêu anh nào quá, thì hoặc là có điều kiện quá rồi thì may ra người ta mới không có yêu cầu như vậy thôi. Còn những ai có một cái cuộc sống nó bình thường, nói chung là ổn định bình thường như mọi người ấy, thì cái yêu cầu đó gần như là một cái yêu cầu hiển nhiên trong xã hội Trung Quốc rồi. Vậy nên là cái áp lực để kiếm tiền với đàn ông Trung Quốc cũng rất là cao. Đó. Chúng ta cùng xem đến bạn sinh năm 94 này nhá. Đây là một phụ nữ độc thân và sinh vào tháng 9 năm 94, cao trên 1m60, có hộ khẩu tại Nghi Xuân của Tứ Xuyên và là sinh viên thạc sĩ, làm việc tại một doanh nghiệp nhà nước này. Đó, tính cách thì hiền lành và hơi bị ám ảnh về ngoại hình. Tìm kiếm những đối tượng là từ 26 cho đến 35 tuổi và có bằng cử nhân trở lên. Đó, tốt nhất là có 2 bằng cử nhân và thu nhập là từ 10.000 trở lên mọi người ạ, 10.000 tệ, có nghĩa là 37-38 triệu tiền Việt Nam hiện tại đấy. Và chiều cao là trên 1m75, phải có nhà và xe. Nếu mà trên 30 tuổi thì người đàn ông đó phải có nhà và xe này. Là một người đàn ông có khả năng làm việc tốt, không hút thuốc và uống rượu. Wow. Đó, thấy yêu cầu như này thì không biết là có kênh của Linh thì cũng có rất là nhiều những khán giả trong độ tuổi từ 25 cho đến khoảng 34 tuổi. Đó là cái độ tuổi gọi là chiếm đa số nhất những người xem kênh của Linh. Thì không biết là các bạn trong độ tuổi này thì các bạn đã có đầy đủ những cái gọi là yêu cầu như vậy chưa? Các bạn có nhà, có xe hết chưa? Đó. Nếu mà mình ở Trung Quốc là mình sẽ ế đấy, mình nghĩ rằng là như vậy. Nếu mà mình ở Trung Quốc là mình cũng bó tay thôi. Còn sinh năm 95 này đi, thử xem cái bạn sinh năm 95 này nhá. Xem ngay bạn bên cạnh này. Đó. Cái bạn này thì là nữ độc thân, chưa lập gia đình và đến từ Thành Đô này. Đó. Bạn ấy có khuôn mặt cân đối này, thân hình khỏe mạnh và gầy này. Tính cách hiền lành, có mối quan hệ bạn bè tốt, trung thực và tốt bụng. Không có thói quen xấu này, không có tiền sử về tình cảm này, là một lập trình viên. Wow, bạn này làm trong IT. Đó. Làm việc tại một khu công nghệ cao và bố mẹ thì đã nghỉ hưu. Trước đó thì làm ở cơ quan nhà nước. Đấy. Bạn ấy sẽ là tìm một người đàn ông chưa kết hôn, sinh năm 90 đến 95. Nhưng mà phải trừ những người sinh năm 92. Có lẽ là bạn ấy xem gọi là tử vi bói toán gì đó rồi, dần thân tỵ hợi tứ hành xung rồi, cho nên là bạn ấy sẽ không tìm kiếm những người 92 mà có bằng cử nhân trở lên này, có công việc ổn định
và cao khoảng 1m7, tính cách tốt và có mong muốn là chân thành sống trọn vẹn cuộc sống. Ây da, bạn này sẽ không yêu cầu về nhà, về xe gì cả, mà bạn ấy thiên về cái hướng là cảm xúc hơn, đó, tình cảm hơn, đấy, chứ không nhất thiết là có nhà có xe gì hết. Đó, cũng hay. Bạn ấy là một người hướng về gọi là những giá trị về tình cảm hơn so với cái việc là yêu cầu về những cái mặt vật chất. Còn bạn 95 ở bên cạnh thì sao? Thử xem nào. Bạn này thì cũng đã, wow, bạn này có thu nhập hàng năm là trên 100.000 nhân dân tệ. Bạn này này, sinh năm 95, cao 1m58, nặng 54 cân. Làm biên tập viên truyền thông. Wow, có nghĩa là làm về cái mảng truyền thông rồi. Đó. Hơn 100.000. Hơn 100.000 là khoảng 370 đến 400 triệu một năm. Thì tương đương cũng tầm 35 triệu một tháng thì phải nhỉ? Đúng nhỉ? Đúng rồi. Hơn đấy, hơn 35 đến 40 triệu một tháng. Đó, và bạn ấy hy vọng là một chàng trai trên 1m7 này, sinh năm 90 luôn. Có bằng cử nhân, ngoại hình ưa nhìn, không có thói quen xấu, có công việc ổn định ở thành đô này, có tiềm lực tài chính nhất định, tính cách ổn định và có giá trị tích cực. Tốt nhất là sở thích của anh này thì phải phù hợp với sở thích của bạn ấy. Đó. Wow. Mình mà ở Trung Quốc là mình ế luôn đấy. Thực sự ở Việt Nam còn đang lo ế mọi người ạ. Vậy nên là sang Trung Quốc thì đúng là chắc là ế thật. Linh với Vương Khang là ế hết. Trời ơi, có lẽ là phải dành cả ngày thì mới đọc hết những cái thông tin của những cái bạn nữ hay là bạn nam được treo những cái thông tin ở đây mất. Nó nhiều quá. Đấy, như là những tấm bùa chú được treo ở trong công viên vậy. Cũng khá là thú vị. Đây cũng là một trong số những cái điều thú vị hấp dẫn khách du lịch khi mà đến với thành đô. Họ đến đây chụp hình với những cái tờ giấy này và nó trở thành một cái câu chuyện vui vẻ ở trên mạng xã hội. Không biết là hai bạn nữ này đi tìm không, đây là khu vực của những bạn nữ cho nên là không phải là hai bạn này đi tìm chồng gì đâu. Đấy. Nếu mà muốn tìm chồng thì các bạn nữ phải ra bên này đứng này. Đấy, thì họ sẽ thấy thông tin. Đấy, đây là thông tin của những bạn nam mọi người nhé. Đó, màu xanh này là màu của các bạn nam. Đấy. Đây này. Khi mà ngồi ở đây nhá thì đây có một anh Tây này. Đó, còn cái cô kia kìa. Đấy, cô kia là cô có lẽ phụ huynh của một người nào đó ở trong số những cái gọi là những cái tờ bùa chú ở đây. Đấy. Cho nên là cô ấy đã đến hỏi thăm anh ấy là có muốn tìm vợ ở Trung Quốc không chẳng hạn. Đấy. Thì một lát nữa thôi có lẽ Linh cũng sẽ được hỏi như vậy đấy. Tuy nhiên là mình cầm máy quay cho nên là có lẽ người ta cũng ái ngại. Rất hay. Để xem là những cái bạn trẻ 95 mà đàn ông của Trung Quốc thì họ sẽ mong muốn một cái người vợ như thế nào mọi người nhé. Đây. Mình thấy là những đối tượng tầm 9x là rất là nhiều ở đây đây. Đây bạn này này. Nha, chúng ta sẽ đọc thông tin của bạn này này. Đó. Tuổi thì là sinh năm 95 rồi này. Vui vẻ đẹp trai, không hút thuốc, không uống rượu, thích bóng rổ. Wow, bạn này cao 1m85, nặng 70 cân và là nhân viên ngân hàng. Quê thì là nhà thì ở quận Thành Hóa của thành đô này. Và quê thì Lạc Sơn. Đó, tài sản của bạn ấy là có một căn nhà tại quận Thành Hóa và một căn hộ ở quận Tấn Giang. Ui, vậy là đã có 2 nhà rồi, 2 căn nhà riêng rồi, có xe hơi và không có khoản vay thế chấp nào. Thành phần gia đình thì bố mẹ bạn này làm về kinh doanh và tốt nghiệp cử nhân trở lên. Yêu cầu của bạn ấy là một bạn nữ tốt nghiệp cử nhân trở lên, sinh năm từ khoảng 95 cho đến 98. Ngoại hình khá, tính cách năng động, ưu tiên là có nhà riêng. Yêu cầu là nhẹ nhàng và hy vọng là đối phương dễ nói chuyện và ổn định về mặt cảm xúc. Đó. Tôi giỏi truyền tải giá trị tình cảm và tôi hy vọng đối phương cũng vậy. Quan trọng nhất là tôi hy vọng chúng tôi có thể đồng cảm với nhau. Wow. Bạn này là bạn có điều kiện rồi, cho nên bạn ấy cũng chỉ tìm một người phụ nữ tóm lại là phù hợp với
tình cảm, cảm xúc của bạn ấy thôi. Đấy. Còn bạn bên cạnh thì sao? Chúng ta sẽ thử xem bạn bên cạnh luôn. Bạn này thì là đảng viên. Wow. Là làm việc trong ngành sản xuất chip tại khu công nghệ cao, lương tháng trên 20.000. Ôi dồi, lương cao lắm nhá. Những người mà Linh đang xem ở đây từ lúc nãy thì Linh thấy đa phần đều lương trên 10.000 trở lên. Thì đến cái bạn này còn lương trên 20.000. 20.000 có nghĩa là phải khoảng tầm gần 80 triệu một tháng mọi người ạ. Khoảng 75 triệu. Đó. Wow. Thế mà còn phải đi tìm vợ như thế đây. Đó. Thế mới thấy là gọi là cái sự chênh lệch về giới tính này, nó chênh lệch về nam nữ của Trung Quốc là nó rất là lớn. Đó, và cái điều kiện để đáp ứng được cái việc là lấy vợ nó cũng trở nên thực sự là khó khăn trong cái xã hội hiện tại của Trung Quốc. Trong khi đây là có nhà, có xe, lương thì trên 20.000. Đó. Bố mẹ thì đều có bảo hiểm hưu trí. Bạn gái mong muốn là sinh năm 98 hoặc 99, cao trên 1m60. Và những cái cô gái này thì có trình độ học vấn tương đương, ngoại hình là phải trên trung bình. Và tính cách thì phải ổn định, khỏe mạnh cả về thể chất lẫn tinh thần, hiểu biết và không có hình xăm. Đó, bạn này là yêu cầu là không có hình xăm. Còn rất nhiều mọi người ạ. Còn rất nhiều luôn. Để xem, đây là cái dãy này thì Linh thấy toàn là 9X là nhiều. 9X là nhiều. Bên này thì cũng như vậy thôi. Bên này thì thấy có vẻ là lớn tuổi hơn chút này. Ví dụ như là đây là một người sinh năm 88. Đấy. Hay là đây dưới này thì 80. Đó, dưới 80, 82, 83. Đó. Thỉnh thoảng có những cái bạn có cả ảnh, bởi vì chắc là đấy, bạn nào đẹp trai thì bạn ấy sẽ để ảnh. Sinh năm 79. Đó. Gọi là cũng đủ kiểu luôn đấy, cũng 2K1 2001. Đó, 2001 cũng đã dán thông tin ở đây rồi. Đây này, 2001 này. Đấy. Không biết là nhờ những cái tờ giấy như thế này, nhờ những cái tờ bùa chú được treo ở đây thì không biết đã có cặp nào mà đi đến gọi là kết quả là một cái hôn nhân chưa. Đấy. Không rõ nữa. Đây còn sinh năm 74 luôn. Đó, cái anh này anh sinh năm 74 luôn. Cũng có rất là nhiều người là khá là lớn tuổi rồi đấy. Ví dụ đây là 73 này. Đấy. Tóm lại thì đây cũng là một trong những, có thể coi là một trong những cái văn hóa khá là đặc sắc, khá là thú vị của thành phố Thành Đô, tỉnh Tứ Xuyên, Trung Quốc. Đó. Có nhiều cái là mọi người cũng xem để mà kiểu như là vui vẻ thôi, vui đùa thôi. Chứ còn cũng không hẳn là những người mà có mặt tại đây là họ đang đi tìm vợ, tìm chồng hay gì đâu. Ngoài những cái tờ giấy ở trên kia thì Linh thấy có một vài người thì người ta có những cái tờ như này. Thì Linh cũng không rõ là nó khác gì so với những cái gì ở trên này. Linh thử xem một vài thông tin nào. Cứ giống như kiểu là truy nã thì không. Đây, Linh đang xem cái cô gái này đây. Đây là nữ độc thân sinh năm 84 này, 1m60, có con gái rồi, có một con gái rồi, quê ở Thành Đô. Không phải, mà bạn này là con gái duy nhất trong ngôi nhà đó. Đó, tốt, hiền lành, tìm bạn nam sinh năm 78, sau 78, cao khoảng 1m70, có nhà riêng, tốt nghiệp trung học phổ thông trở lên, ngoại hình ưa nhìn, khỏe mạnh, không hút thuốc, không uống rượu bia, có tài chính ổn định. Đó, cũng khá là hay. Thực ra thì vẫn là những cái nội dung giống như là bên trên thôi, nhưng mà sao mình cảm giác như là đây có một cái gọi là kiểu mai mối môi giới một chút. Đó. Ở bên này đang có một cái bạn người Mỹ. Đó, bạn ấy ngồi ở cùng một cái hàng ghế với Linh và bạn ấy trông rất là đẹp trai. Thế là có vẻ như là có phụ huynh. Có một cô là phụ huynh.
Đó, và cô ấy vào để bắt chuyện với bạn này và sử dụng những phần mềm phiên dịch đó để là hỏi xem là bạn ấy có muốn thì đang có lấy vợ Trung Quốc không, mấy các bạn thứ. nữ khá Thế là hai xinh người đã xắn nói đây. chuyện với nhau từ nãy đến bây giờ rồi. Xem thông tin Càng của lúc thì những Linh người lại càng thấy có nhiều người hơn tập trung về khu vực này để xem thông tin. Đó, ở phía trước thì đang có mấy bạn nữ khá là xinh xắn đây, và các bạn ấy đang xem thông tin của những người đàn ông ở cái khu vực này. Các cô này thì có lẽ là đang tìm con dâu cho con trai của mình này. Đấy. Những cái người lớn tuổi, những cái vị phụ huynh, họ đang xem thông tin và họ chụp ảnh lại những cái tờ gọi là những cái tờ giấy này. Đó. Sau đó thì là về nhà họ sẽ kết nối cho con cái của mình. Đấy. Bạn này bạn rất là cao này, hơn 1m8. Tóm lại Linh thấy rằng là những người phụ nữ ở đây thì họ khi mà tìm một cái đối tượng kết hôn ấy, thì họ yêu cầu là phải có nhà, có xe và có bảo hiểm xã hội. Đó. Và những cái điều đó thì sẽ giúp họ là sẽ tránh được những cái rủi ro trong hôn nhân. Ví dụ như là những người mà không có bảo hiểm xã hội ấy, thì thường là những người đàn ông lao động chui, và những cái công việc đó là thường là những cái công việc bấp bênh và bị xem là không đáng tin cậy. Vậy nên là họ yêu cầu là phải có cái bảo hiểm xã hội. Và văn hóa của những cái người phụ nữ này thì có nghĩa là họ mong muốn là phải là có một cái sự an toàn là trên hết, an toàn, ổn định. Vậy nên là với một cái tâm lý là lấy chồng là để được dựa vào chồng. Đó, cho nên là người ta bắt buộc phải có những cái điều kiện như trên. Gần như là đến 90-95% là có những yêu cầu như vậy. Đó. Đó, thưa quý vị khán giả, vừa rồi thì chúng ta đã cùng nhau khám phá một nét đặc sắc trong văn hóa của thành phố Thành Đô thuộc tỉnh Tứ Xuyên của Trung Quốc. Đó là câu chuyện về tìm đối tượng kết hôn được treo bằng những tờ thông tin ở trong một khu công viên. Và nếu như Việt Nam của chúng ta có một địa điểm như thế này thì quý vị khán giả có sẵn lòng treo những thông tin của mình lên để tìm kiếm bạn đời theo một cái cách truyền thống và đầy thú vị như thế này hay không? Cảm ơn quý vị khán giả đã theo dõi video. Xin chào và hẹn gặp lại.